What's up? Xin chào các anh em. Hiện tại trên bàn của mình đây đang là con bàn phím G Pro Gaming với đèn LED RGB. Thì các bạn có thể thấy là con đèn LED này rất là đẹp. Thì hôm nay mình sẽ review không phải về con bàn phím này nhé, mà là về cái này. Đây chính là bộ keycap mới về. Bộ keycap này là của bàn phím cơ và nó sẽ có đầy đủ 104 phím, và phím nó sẽ tròn tròn như thế này, xuyên led luôn. Đấy, xuyên led. Và nó sẽ tròn tròn giống như là các cái phím máy đánh chữ ngày xưa ấy, thì nó sẽ tròn như vậy. Để cho thêm chút ánh sáng và cho các bạn nhìn rõ hơn. Đây, và mình sẽ thay cái bộ này vào trong con G Pro Gaming để cho các bạn xem thử nó có thể đẹp hơn so với ban đầu không, có gì đặc biệt lạ. Thì bộ này nó sẽ nằm trong một cái hộp mỏng và gọn như thế này. Ở đằng sau nó cũng sẽ có thông tin của nhà sản xuất, cũng như là có cả cái mã vạch ở đây. Thì mình sẽ khui hộp luôn. Ở đây thì nó sẽ có 3 phiên bản nha các bạn. Phiên bản màu trắng, đây màu trắng như thế này, màu đen như thế này. Nếu các bạn không muốn màu trắng thì các bạn có thể thay màu đen vào, và màu xanh. Hôm nay mình sẽ quyết định là thay màu xanh. Và trong cái phím của mình là màu trắng. Như thế nào. Đây. Sau khi mở ra thì con này nó sẽ có một bộ là 104 phím, tức là gồm tất cả các phím cơ bản luôn. Và phông của nó sẽ là phông giống như con phím G Pro Gaming này. Thì các bạn lưu ý là phải là phông chữ giống nhau thì phông chữ giống nhau thì mới có thể lắp được. Ví dụ như là con này nó đặc biệt là các ba nút là Enter, nút Shift và nút Back như thế này. Đấy, nút xịt đấy. Là những cái nút này là nó phải giống nhau thì mình mới có thể lắp được. Và khi mà mình bây giờ mình sẽ thử tháo nguyên bộ keycap của con G Pro Gaming ra và thay con này vào để xem thử nó có gì đặc biệt, có thay đổi nhiều so với với con phím khác không. Đằng sau thì các bạn có thể thấy là nó là chân dấu cộng, tại vì nó sẽ thay cho phím cơ mà thôi, và vẫn được làm keycap double shot. Bây mình sẽ tiến hành tháo cái keycap của con G Pro Gaming ra. Các bạn lưu ý là khi mình tháo keycap ra để vệ sinh hoặc là để thay thì mình nên là mình gỡ keycap ra và để đúng vị trí, thì khi mình tháo vào nó lắp vào nó sẽ đỡ mất thời gian tìm rất là lâu. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành tháo nhé. This is the end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by and we will watch the flames burn over and on the mountainside. And if we should die, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time, holding out, Father, oh, prepare as we will watch the flames burn over and on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning
holding out, Father. Oh, hold fast and we will watch the flames burn open on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. I see fire. Cuối cùng đã xong. Hiện tại đây là bộ bàn phím G Pro Gaming mà mình đã gỡ hết tất cả cái cây cáp ra. Các bạn lưu ý là khi gỡ cây cáp ra thì mình nên xếp như thế này, xếp đúng vị trí từng chữ luôn, thì như vậy khi mình lắp vô thì nó sẽ nhanh hơn nhiều. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành lắp bộ cây cáp này vào trong bộ bàn phím này. Vậy cũng sẽ rất là lâu đấy, gỡ ra cũng mỏi hết cả tay. Rồi mình sẽ tiến hành bóc ra nhé. Sẽ lắp bên bàn phím số trước. Các bạn lưu ý là phải cẩn thận chứ không thì nó bung hết ra, thì các bạn sẽ đi nhặt rất là mệt. Đây, mình sẽ lấy từng cái ra một thôi. Mình sẽ cho các bạn xem cái keycap này. Đấy, con keycap này làm bằng nhựa ABS nhám, thì nó sẽ vẫn làm double shot, tức là 2 lớp như thế này, đủ để cho led xuyên qua, và cũng như là sẽ đảm bảo an toàn khi mình sử dụng lâu dài thì nó sẽ không bị phai chữ đấy, không bị phai chữ theo thời gian, nó sẽ không bao giờ phai chữ luôn, thì nó là 2 lớp mà. Cái này thì nó chỉ có một gạch do dấu chữ ở trên thôi, rất là nhỏ, và cái này nó hơi mỏng, thì mình sẽ lắp vào cho các bạn xem nhé. This is you end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by and we will watch the flames burn open on the mountainside. And if we should die, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time. Holding out, Father, oh, prepare as we will watch the flames burn open on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees, and I see fire, hollow soul. I see fire burning the breeze, and I hope that you remember me.
got too close to the flame, calling out, Father, oh, hold fast and we will watch the flames burn. Mình đã lắp được một nửa rồi, công nhận là rất là mỏi tay. Do cái phím này nó hình tròn nên mình khó có thể căn được cái định lượng là nó sẽ nằm ở hướng nào và có đúng vào phím mũi tên hay không, nên mình chỉ căn vào được nhờ các cái ký tự ở trên thôi cho nó thẳng thôi, cho nên là nó sẽ rất là mỏi tay. Tay của mình đau hết cả lên rồi. Để mình sẽ cố gắng gắn cho hết cái này luôn nhé. This is to end in fire, then we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by and we will watch the flames burn over and on the mountainside. And if we should die, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time, holding out, Father, oh, prepare as we will watch the flames burn over and on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees, and I see fire hollow in soul. I see fire burning the breeze, and I hope that you remember me. Surely I'll do the same, confined in mountain holes. We got too close to the flame, calling out, Father, oh, hold fast and we will watch the flames burn over and on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollow in soul. I see fire burning the breeze, and I hope that you remember me. Cuối cùng mình cũng đã lắp xong, thật là dã man, rất là lâu. Thì mình lắp con này chắc cũng phải tầm hết gần nửa tiếng đấy. Đây là bộ cây cáp sau khi mình lắp, rất là nổi bật. Nó khác biệt ở một chỗ đó là cái bộ này khi lắp vào thì nó tất cả các phím đều là bằng nhau hết, tức là độ bằng nhau chứ nó không có cao thấp như những con phím khác. Và cảm giác sờ vào thì nó cũng khá là lạ, nhém nhém, và phím nó tròn nhỏ, khá là hay. Rồi.
Mình sẽ thử lên led con này nhé. Rồi, sau khi mình đã lắp hết bộ bàn phím vào và bật led lên thì bây giờ nó đã khác hẳn hoàn toàn lúc ban đầu. Thì so với bộ cây cáp trắng, cái bộ cây cáp màu xanh này hình tròn khá là đặc biệt, vì cái chân phím của nó, vì phím nó không có dày, không có trùm hết cái chân phím nên led sẽ tỏa ra nhiều hơn. Đây, các bạn có thể thấy là led nó sẽ có nhiều hơn, led nó sẽ sáng hơn, và cái nó vẫn có hỗ trợ xuyên led, nên khi các bạn bật led lên thì các cái ký tự vẫn sáng ra như thế này. Đấy, đủ để cho các bạn có thể nhìn vào ban đêm. Mình sẽ thử một số các cái chế độ led nhé. Đây là chế độ led rating, rainbow. Đây là led chạy theo waving từ trái sang, rất là đẹp. Mình cũng có thể đổi chiều như thế này, tăng mát độ sáng lên cho các bạn thấy, rất là đẹp, nhìn phê thiệt, quá phê luôn. Thêm bộ cây cáp này vào thì nhìn bộ bàn phím nó sẽ rất là đặc biệt và nhìn nó lạ. Các bạn bấm này nó sẽ tỏa ra. Đây là chế độ led tỏa ra, lung linh luôn, lung linh là lên luôn. Đó. Mình sẽ thử cảm giác khi mà gõ con này nhé, tại vì cây cáp của nó sẽ là hơi ngắn, cho nên là cái tiếng gõ chắc chắn nó sẽ có khác, âm lượng nó sẽ khác. Bây giờ mình sẽ thử. Đây, mình sẽ gõ thử một đoạn văn bản. Tiếng kêu nó có thể là sẽ nhỏ hơn một chút các bạn ạ, nhưng ngược lại thì mình gõ thì có cảm giác khá là lạ so với những cái keycap thường, mà mình sẽ thấy có cảm giác như là gõ một trên cái máy đánh chữ vậy ngày xưa đấy, là lạ. Và cái con này thì khi mà dùng cái cây cáp này mình đổi sang cây cáp này thì led có vẻ như là nó sẽ đồng đều hơn và sáng hơn rất là nhiều. Mình không biết so với con led trắng, các bộ cây cáp trắng hay là bộ cây cáp đen kia thì nó sẽ như thế nào, nhưng bộ cây cáp xanh này thì cực đẹp luôn. Nếu mà các bạn mua bộ cây cáp này sẽ được tặng kèm thêm một cái nhổ cây cáp nữa, để cho các bạn có thể thay phím một cách dễ dàng và thuận tiện hơn. Và đồng thời thì bộ cây cáp này mình sẽ để link ở phía dưới để cho các bạn có thể đặt mua dưới phần mô tả. Và cái giá của nó cũng khá rẻ thôi, khoảng tầm hơn 200.000 thôi, và đã có một cái bộ cây cáp rất là đặc biệt như thế này, rất là phê. Nếu các bạn muốn mua bộ cây cáp này thì có thể click vào link phía bên dưới nhé. Thứ hai thì các bạn có thể like và subscribe giúp mình. Xin chào và hẹn gặp lại. Đẹp vãi nồi.